Và Minh Tuân. Chào mừng tất cả khán giả quay lại với chương trình Come Out. Và sau đây em xin mời chị và khán giả đến với một cô bé rất xinh xắn, là khách mời của ngày hôm nay. Từ nhỏ thì mẹ em mang thai thì bố với mẹ em ly dị. Em sống với mẹ? Dạ thì em sống với ngoại. À, em sống với ngoại. Mẹ em thì đã mất luôn. Tuổi thơ của em nó bất hạnh lắm chị. Ở về quá, ở với ngoại. Và xin mời bạn. Xin chào em. Xin chào khán giả xem đài và chào chị Khánh Chi và anh Minh Tân. Em xin tự giới thiệu, em tên là Lâm Nhã Yến. Tên thật của em là Tài. Mà cái tên này của em cũng lâu lắm rồi, không ai gọi. Em năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ, năm nay em 25 tuổi chị. Em sinh ra ở Cần Thơ luôn. Bây giờ hiện em đang làm gì hả Yến? Dạ, công việc của em hiện tại là em làm bếp ở nhà hàng. Anh muốn hỏi em là khi nào mà em có ý định để mình trở thành một người con gái? Từ lúc nhỏ là em rất là thích mặc đầm, chơi búp bê hoặc là quấn khăn lên đầu để mà mình làm tóc rồi đó. Năm đấy là năm tầm bao nhiêu tuổi? Hay là em bao nhiêu tuổi? Là em nhận thức được điều đó? Dạ, năm đó em học khoảng lớp 6. Lớp 6 bắt đầu em mới nhận thức hả? Dạ, em nhận thức được nhưng mà tại vì không có dám là bộc lộ. Nhưng lúc đó em đã để tóc dài chưa? Dạ chưa chị. Mặc đồ con trai để tóc bình thường. Con trai để tóc bình thường. Dạ. Rồi đến bao giờ em mới sẵn sàng để bộc lộ bản thân thật sự của mình? Đến khi mà em năm 23 tuổi em mới bắt đầu là em là cũng mới đây. Tại vì quá khứ của em muốn bộc lộ rất là lâu. Nhưng cái thứ nhất đó là vì mình sợ gia đình. Cái thứ hai đó là bạn bè người ngoài. Em là cứ giấu kín hoài. Cho đến khi mình thấy những mấy chị mà đi trước như chị Khánh Chi hoặc là những người khác mà làm chuyển giới thành công đẹp á, em rất là thích. Em nhìn như thế em rất là mong mỏi một ngày nào đó mình sẽ được giống như mấy chị như trước. Nhưng mà suốt mấy năm liền em không biết như thế nào. Em cứ giấu giếm và mình cảm thấy là mình không thể nào mà sống trong cái thân xác của một người, của một hình hài con trai nữa. Cho nên em muốn là bộc lộ, em là em lộ luôn. Nhưng mà em đã come out với gia đình em làm gái chưa? Dạ lúc đó là chưa chị. Giống như là mình bắt đầu để dưỡng tóc dài, nuôi hormone, mặc những bộ đồ như là nó nhẹ nhàng hơn một chút xíu. Chứ chưa mà đồ hẳn con gái? Dạ chưa bao giờ. Năm bao nhiêu tuổi em mới mặc đồ con gái? Năm 23 tuổi là bắt đầu em là tóc em hơi dài là em bắt đầu đi nói tóc, xong rồi em mới là công khai với gia đình luôn. Cho anh hỏi là trước đó khi em phải sống trong cái sự đấu tranh trong tâm lý của mình thì cuộc sống của em nó có được diễn ra êm đẹp không, hay là nó có những cái xáo trộn gì không? Cũng không có mà suôn sẻ gì mấy, nó lắp dắp đủ thứ chuyện. Em có thể chia sẻ không? Dạ, đó là cái thứ nhất, đó là nếu mà mình vừa sống trong cái thân xác nó chưa có hoàn hảo của một người con gái, mà một người con trai cũng không ra một người con trai, hơi nam nó bị lỡ cỡ đúng không? Dạ đúng rồi chị, rất là khó chịu. Đúng rồi. Rồi cái thứ hai nữa, mình đi làm thì mặc cảm, không dám làm, cứ suy nghĩ mình bộc lộ ra, mình sống thật với cái giới tính của mình như vậy á, không biết cái trong công việc á người ta có bị ảnh hưởng hay không. Cái thứ hai nữa là gia đình miệng thấy tóc dài là kêu hỏi tại sao em không đi hớt tóc, tại sao không hớt tóc, để tóc dài quá giống lưu manh quá. Rồi em nói làm sao? Dạ lúc đó em không có nói gì được, em chỉ chạy lên phòng mà em buồn, em khóc mình nên em gì đó chị. Tại vì gia đình của em á, ông bà ngoại là sống theo kiểu phong kiến ngày xưa, không có mà chấp nhận giới tính thứ ba như vậy. Mà lúc đấy gia đình của em có cái sự thể hiện nghi ngờ em không? Nghi ngờ từ nhỏ, nhưng mà tại vì chưa có dám nói ra với em. Cũng giống như là muốn la gầy em mà để cho em mạnh mẽ thành một người con trai vậy chứ. Nhưng thật chất là đã biết từ lâu nhưng mà không có nói. Rồi đến khi mà em năm 23 tuổi thì em bắt đầu em làm con gái luôn đó chị. Rồi em chơi Facebook, rồi em chụp đi đám tiệc á, em chụp hình này nọ thì vô tình là dì Út em thấy trước, rồi mới khoe những cái hình ảnh đó cho bà ngoại xem. Bà ngoại cười, ngoại nói nó Tài làm con gái đẹp quá. Em của em nó mới truyền lại cho em, tự nhiên em nghe cái câu đó giống như là em một cái động lực, có một cái nguồn sống. Rồi bắt đầu ngày sau là em mặc đồ con gái luôn, bắt đầu em tập mặc những cái áo ngực. Từ đó là em tiêm hormone luôn. Em tập những cái gì mà nhẹ nhàng mà để mình khắc phục những cái khuyết điểm của người con trai đó chị.
Rồi về chuyện tình cảm của em thì mọi thứ suôn sẻ không? Mối tình đầu của em là lúc em còn là con trai. Mấy tuổi, lúc đó em mấy tuổi? Là lúc đó em mới có 19 tuổi rồi. 19 tuổi bắt đầu biết yêu. Dạ. Nhưng có dám nói với người ta là mình yêu người ta không, hay là yêu đơn phương? Dạ yêu đơn phương chị. Tao không nói ra, đến tin sao ta biết cưng yêu người ta? Có phải là em yêu đơn phương một bạn trai thẳng không? Dạ đúng rồi, một bạn trai thẳng. Em nghĩ như vậy. Bạn trai đó lúc mà em để ý em yêu đơn phương là bạn đó đang có bạn gái. Em cứ vẫn yêu đơn phương bạn ấy hoài. Rồi đến khi là hai người đó chia tay, em mới lại an ủi động viên ảnh. Rồi Lúc đó em có dám nói không? Dạ chưa. Chưa dám nói luôn. Em không dám nói, em chỉ xem giống như là tâm sự bạn bè thôi. Nhưng mà cái bạn đó biết là em yêu bạn đó không, thích bạn đó không? Em nghĩ là biết, cho nên là mới chấp nhận với em cuộc tình đầu. Ai là quen luôn, sao nó quen bao Dạ. nhiêu lâu mới quen? Dạ thì cũng khoảng một tuần đó chị. Một tuần. Một tuần là quen, nhưng mà ai là người ngỏ lời trước cái tình yêu này? Dạ là ảnh. Rồi hai người quen nhau được bao lâu em ha? Dạ hơn 1 năm anh. Sau đó chia tay. Lý do vì sao Lý do chia tại tay sao em? chia tay? Em tự nhiên em thấy là nếu mà ảnh quen một người con trai thẳng mà đi quen với em như vậy á, thì em thấy là rất là thiệt thòi Thiệt thòi cho ảnh, đúng không? Dạ, rất là thiệt thòi, mà trong khi đó em là còn là một người con trai. Cái em mới thỏ thẻ nói với ảnh là thôi anh ơi, anh đừng quen em nữa, anh đi lấy vợ đi. Cái ảnh mới nói thôi anh ở với em vậy tới 30 tuổi anh đi lấy vợ nghe. Thì lúc đó em cũng nghe vừa vui mà vừa buồn, mà vừa cũng biết trước cái tương lai của mình sẽ tới đó sẽ là kết thúc. Cho nên là em nói thôi vậy thôi anh cứ việc anh cưới vợ sinh con cho gia đình anh đi. Còn anh xem em là một người tri kỷ, một người bạn cũng được. Em không cần là để tới anh tới 30 tuổi anh đi lấy vợ đâu. Cái gì mà tan nát này trời. Em ơi mà em làm Yêu vậy mà nghe nói em có bị đau lòng lắm không? Dạ rất là đau anh, nhưng mà em phải chấp nhận. chấp nhận. Mặc dù lúc đó vẫn sống chung nhà trọ là em vẫn thường biết là ảnh hay là nhắn tin gọi điện cho người đó mua quà mua này nọ trước mặt em luôn vậy. Là cái anh đó cũng đang có người yêu rồi. Dạ đúng có rồi. Nếu như vậy thì thực sự cái tình huống này chị ủng hộ em. Và trước sau gì cũng sẽ mất anh này, thà là mất sớm cho rồi để người ta chọn về những người con gái khác. Chứ để thì chi thêm 30 tuổi 3-4 năm nữa tình cảm nó quá sâu đậm rồi, lúc đó rồi ông kia đi lấy vợ là con này nó nhảy lầu. Thật sự nếu mà nó quá sâu sắc rồi là bắt đầu là sẽ nghĩ tới cái chuyện đi tự tử. Cái gì mà đau lòng. Rồi sau khi chia tay em có bị sợ yêu không? Hay là em vẫn tiếp tục gửi trái tim Dạ mình cho người khác? lúc đó là em hụt hẫng, em rất là sợ luôn. Em buồn suốt 10 ngày em không có ăn cơm. Có nghĩ tới cái chết không? Dạ có. Thấy không? Em cứ nghĩ là thôi giờ Kết thúc cho rồi, để mình tìm lại một cái sự sống khác, hay là em muốn đổi cái thân xác khác nó hoàn hảo hơn. Rồi cái ý chí ở đâu mà dập tắt cái chuyện mà đi tự tử gì? Lúc đầu em mới suy nghĩ cuộc đời mình còn dài, còn có thể là mình không được người này thì mình cũng còn người đúng khác. Đúng rồi, con trai trên cái đời này nhiều lắm cưng ơi. Chứ là em suy nghĩ cho bản thân, rồi em suy nghĩ cho gia đình. Cho nên là cái ý chí em không có thể nào mà như vậy được. Em phải cố gắng vượt qua trong cái lúc mà em đang bị như vậy. Rồi sau khi chia tay á, anh đó có điện thoại hay nhắn tin cho em nữa không, hay là cắt đứt luôn từ đó tới giờ? Dạ vẫn nhắn tin, gọi điện em ơi đi về chơi với anh, về dưới nhà anh chơi. Mẹ anh kêu hay là này nọ để bịa chuyện ra để cho em đi. Còn mà nếu mà đi làm cái gì, đi gặp rồi chứng kiến ổng với lại người kia hả? Dạ lúc đó là hai người kia là không ở chung. Không ở chung. Dạ ảnh đi làm là về là ảnh về nhà ảnh luôn. Rồi nói chung anh đó cũng thương em, nhớ em, nhưng mà tại vì người ta nặng cái vấn đề con gái nhiều hơn em, nên là ảnh phải lấy cái người quen người kia, nhưng vẫn nhớ em, vẫn điện thoại kia em về nhà chơi với ảnh lúc không có cô đó ở nhà, phải không? Dạ. Ông kia cũng tham quá. Rồi em có đồng ý về không? Dạ em đồng ý. Còn yêu còn thương, nghe nói là đi về liền tay, rồi về làm sao gặp nhau làm sao? Về thì nửa thương mà nửa hận đó chị, nhưng mà quá thương, trong lòng em còn quá thương, giống như là không thể nào mà quên được. Nên em phải về. Nên phải về dù gặp được một chút hay là 2-3 tiếng đồng hồ đó em vẫn vui. Nhưng mà tới chừng đi em buồn. Em có khóc không? Dạ có, em khóc trong lòng em, là khóc ra mà em chạy xe cái nước mắt em cứ rớt hoài. Nhưng mà cái ông đó không có thấy em khóc không? Dạ không. Là bước ra chạy xe đi mới khóc giấu đúng không? Dạ đúng rồi. Trời ơi, khóc trước mặt đi, khóc trước mặt coi ông làm sao. Để được gì chị ơi? Để coi thử cái tại vì cái ông kia cũng ngộ. Thí dụ nếu không còn thương người ta nữa thì thôi đi điện thoại làm chi. Rồi nó như vậy nó gặp nó nhớ sao quên được. Rồi tới giờ quên được chưa? Dạ giờ là em đã quên thật sự luôn rồi chị.
Rồi em có mối tình khác chưa? Dạ hiện giờ thì em còn một mối tình thứ hai nữa. Rồi kể là em đi. sau cái mối tình đầu Dạ. tiên đó. Là Sau mối mối tình tình đầu thứ hai, tiên kể là em đi. khoảng 2 năm 3 năm sau 3 năm sau mới yêu lại. 3 năm sau mới dám yêu lại. Lúc em quen mối tình thứ hai là anh đó còn đi bộ đội, em thì ở Cần Thơ. Em phải mỗi một tháng em phải từ Cần Thơ em chạy lên tới Chi Lăng em thăm ảnh, cũng hứa hẹn là đợi em về này nọ với em. Rồi rốt cuộc về thì em nhận ra người ta không có thương em, giống như là lợi dụng em thôi chị. Thấy em tốt quá rồi họ lợi dụng. Dạ lợi Nhưng dụng. cái người yêu thứ hai có người khác không? Cái kiểu như là lợi dụng như về cái nhu cầu tình dục nè, cái nhu cầu tiền bạc Tốt, này em nọ. tốt với họ, không Dạ tốt. em quan tâm tới họ. Dạ. Sao không thường người ta làm chi lợi dụng chi trời? Đồng con trai ra đường đi làm, đi đạp xe xích lô hay là bán cà lem hay là làm gì làm? Chứ anh đi lợi dụng tình cảm người ta làm gì? Qua cái câu chuyện của Yến á, em đang muốn nói về một cái thực trạng rất thật của xã hội nhá, là những người chuyển giới nữ đó thường họ sẽ dễ bị rung động á, nên họ dễ trao hết tất cả cho người khác, từ đó họ bị lợi dụng. Tại vì chính họ quá tình cảm đi, đâm ra rất dễ bị lợi dụng. Với lại đâm ra là em suy nghĩ như thế này, mình thấy á, cơ thể mình yếu mềm như chị, thì mình tiêm hormone á, cơ thể của em nó yếu như một người nữ, nó yếu thật sự, em cảm nhận là rất là yếu. Với lại mình là một người chuyển giới như vậy nè, rồi á là mình đi đâu, mình là xin việc làm hay gì đó Khó khăn. rất là khó, không ai nhận, mà phải nhận phải công việc gì đó nó phải phù hợp với mình. Ví dụ nặng nề là mình đâu có làm được đâu chị. Nói chung là đi kiếm việc làm khó khăn hơn một người bình thường và không được ưu ái như một người bình thường. Rồi trong bao lâu em mới vượt qua được cái cú sốc đấy nữa? Dạ thì khoảng 2-3 tháng anh. Rồi 3 tháng vừa là có đến với người khác nữa không? Dạ đến với mối tình thứ ba. Thứ ba tiếp tục. Wow. Dạ mối tình thứ ba của em được 2 tháng. 2 tháng thôi. Dạ. Dạ là trong cái dịp sinh nhật của em. Nhưng em nghĩ nếu mà cái mối tình thứ ba này, nếu mà thật lòng với em mà muốn tiến xa hơn nữa thì em sẽ dừng lại với người đó. An phận đó. An phận luôn. Còn nếu mà như mà cái mối tình này mà dang dở, nó chắc em nghĩ là em không yêu nữa chị. Nếu mối tình này nó không, chồng này là không yêu nữa. Dạ không yêu Anh nữa. nghĩ là đừng như thế em, tại vì mình nếu mà mình mất hy vọng á là mình mất hết 50% cơ hội rồi. Tại vì mỗi người mỗi khác mà, phải không? Nhưng mà tại vì em sợ cái bản tính em lo xa lắm chị, suy nghĩ xa. Đôi khi Lo sang chi mới công già. đôi khi đang quen mình lo không biết khi nào mà tới khi nào ảnh có thương mình thiệt, hay là tới lúc đó mình thương trao đậm đà quá rồi ảnh bỏ mình giữa chừng, lúc đó mình rất là hụt hẫng, không biết như thế nào. Rồi lần này có yêu hết mình không hay là 50 thôi? Dạ lần này chắc là yêu hết mình. Tại vì em cảm nhận được từ người đó dành cho em là thật sự, rất là quan tâm, rất là chu đáo luôn. Có thể là hơn cái mối tình đầu của em nữa. Nói em chưa? cho anh hỏi em là cái công việc hàng ngày của em làm là gì á? Là em có đủ sống với nó không mà em có thể chia sẻ cái kinh tế của mình cho cái người yêu cũ của em như vậy? Dạ cái công việc của em hàng ngày là em làm bếp anh, phụ bếp ở trong nhà hàng. Thì công việc của em là sáng thì 9 giờ mới đi làm tới chiều 1 giờ thì em ra ca em nghỉ trưa, tới 4 giờ chiều em vô. Giống như em làm cả ngày đó. Dạ cả ngày 4 giờ chiều em vô, em làm tới 23 giờ tối em mới về. Nhưng cái lương, cái chi phí được không? Tốt không em? Dạ nói chung là chi phí cũng tạm ổn đó chị, chứ không phải gọi là có dư tháng giả bao nhiêu? Dạ khoáng một tháng em chỉ có 4 triệu thôi chị. Trời ơi, cái gì làm thăng viên một ngày mà có 4 triệu hả? Tại vì em suy nghĩ cái công việc của em đã gắn bó với em suốt 7 năm rồi chị. Từ lúc em là một người con trai đến bây giờ em vẫn còn tiếp tục với công việc của em. Em làm cái công việc đó ở đâu mà sao trả lương thấp như vậy? Dạ ở Cái đó nhà hàng là dạ, cái gì? nhà hàng chị. Ủa bây giờ là em ở nhà thuê hay em ở cùng gia đình hả Dạ Yến? em ở cùng gia đình. Vậy với cái tiền lương đó thì em trang trải cuộc sống em ổn không? Dạ cũng không ổn anh. Con gái son phấn quần áo nọ, một ngày ăn tiền 4 triệu nó chỉ đủ để ăn một tháng thôi, với là xe xăng cộ đổ tới đi lui thôi là hết. Đâu có tiền sắm đồ, đâu có kịp tiền mà trưng diện quần áo này nọ đâu. Kể cả tiêm hormone mỗi tuần là mình Cũng phải sao không có đủ tiền mà em. Nếu mà lương 4 triệu không thể nào, ít nhất phải 6 triệu thì mới đủ cho bản thân một mình em này. Tại vì tuần nào phải tiêm hormone. Hàng tuần hả chị? Một tuần tiêm một lần, một tháng tiêm như vậy là phải 1 triệu, đến 1,2 triệu là tiền hormone, là tiền thuốc không đó. Khi em come out như vậy đó thì gia đình của em như nào hả Yến? Gia đình em thì cũng rất là bình thường. Hiện tại bây giờ thì ông ngoại và ngoại em chắc là bằng mặt thôi nhưng không có bằng lòng. Bởi vì thì em vô tình em nghe như thế này là lúc đó là nhà em có đám giỗ. Thì em định rủ những cái chị em chuyển giới của em á vô chơi, thì ông ngoại mới ngồi ngoài nói là
rủ mấy đứa BD đó vô á, làm gì, mấy đứa BD đó được cái gì. Tự nhiên em nghe câu đó xong cái em chạy lên lầu á, em vô phòng em ôm gói em khóc mình nên em khóc sướt mướt luôn. Em suy nghĩ cuộc đời của em, nếu mà gia đình em không chấp nhận mấy người mà thế giới thứ ba vậy thì mình không biết là gia đình có suy nghĩ là phản bác mình như thế nào hay là không. Nếu mà không chấp nhận mấy người đó thì mình cũng giống như mấy người đó thôi. Em rất là buồn, em khóc nhiều, em suy nghĩ nhiều lắm. Nhiều khi em muốn suy nghĩ em tự tử một lần nữa đó chị. Còn về bố mẹ em thì sao? Có bao giờ em mở lòng ra với bố mẹ em không? Dạ bố mẹ em thì từ nhỏ thì mẹ em mang thai thì bố với mẹ em ly dị. Em sống với mẹ? Dạ thì em sống với ngoại. Em sống với ngoại. Mẹ em thì đã mất luôn. Trời ơi, cái gì cuộc đời của em sao? Em thấy cái tuổi Sao thơ buồn của em vậy? nó bất hạnh lắm chị. Thằng nhỏ vậy mất ở dưới ngoài. Ông bà ngoại nuôi em đi học tới giờ, lo cho em đầy đủ, muốn cho em thành tài để sau này em tự em lo cho bản thân em. Em thấy bà ngoại em buôn bán cực khổ lắm chị. Lớn tuổi phải đạp xe đạp á, đi chở những bọng cá bự bự á, hai bên về để mà bán để kiếm tiền để nuôi em đi học. Nhiều khi em đi xin làm thêm giấc tối á, em đi khuya em đi buôn bán mấy đồ la với một người trong xóm á chị. Em nhìn thấy cảnh tượng ngoại em vậy đó, em buồn lắm. Nó phải chi á, em có một số tiền hay là em có cái công việc gì em lo cho ngoại đỡ cực hơn. Em nghĩ bây giờ mà họ không có ông bà ngoại nuôi em không biết bây giờ em là người như thế nào, em sẽ ra sao. Yến ơi, anh xin phép hỏi em là bố mẹ em chia tay đó. Dạ. Thì có bao giờ em gặp lại bố không? Từ đó giờ em không biết bên nội em là ai, em cũng chưa nhìn mặt cha em lần nào hết. Nhiều khi á, em ngồi em thấy những cha với mẹ dẫn những mấy đứa bạn nhỏ đi chơi thời nhỏ nhỏ đó chị. Em nhìn em tủi lắm, em nói là ước gì một lần mà cha với mẹ em đầy đủ dẫn em đi chơi như vậy. Có bao giờ em tự hỏi bản thân mình là vì sao mình lại thiếu may mắn như vậy không? Em nghĩ chắc tại là do ông trời sắp đặt thôi. Giống như là em sẽ an phận với cái số của mình, số phận mình nó như vậy rồi, cho nên mình phải chấp nhận và cố gắng nhé. Dạ, phải cố gắng vì ngoại, vì những người đã yêu thương mình rất là nhiều. Rồi, cho em quay về với lại chuyện tình yêu hiện tại của em đi ha, cho mọi thứ nó hạnh phúc hơn một tí. Và hai người có cái kỷ niệm nào mà em cảm thấy rất là vui không? Dạ, kỷ niệm vui là em với anh mới đi chơi với nhau hồi Tết. Chung là nhiều thứ lắm, em không có nhớ hết. Em chỉ nhớ những cái khoảnh khắc đó là em sẽ lưu lại, em nhớ. Em có cảm giác đây sẽ là một người bù đắp lại những mất mát của mình đã phải trải qua không? Dạ, em chưa có dám nói là chắc ăn lắm. Nhưng mà thì hạnh phúc của em tới đâu được thì em hay tới đó. Chứ em không có dám nói là chắc chắn người ta sẽ đi cùng mình hay không. Em kể cái cuộc đời của em thì chị nghĩ là ông trời ông sẽ không bao giờ lấy của em hết tất cả. Chị nghĩ là ông trời đang bù đắp cho em gặp cái anh này yêu thương em để em có động lực mà em sống. Nhiều khi á, em chỉ nghĩ em buồn rồi nói em muốn chia sẻ cái niềm vui nỗi buồn, em không biết chia sẻ với ai hết. Gia đình em thì em không có mà dám chia sẻ, em cứ như mình cuốn mình lại vậy đó chị, mình cuốn mình lại rồi mình tự buồn, mình tự khóc, mình nên mình vậy đó. Hiện tại bây giờ em có bạn để chia sẻ à? Dạ có. Bạn là những người chị bạn của em á, là chia sẻ những cái nào mơ ước khát khao dự định của em là như thế nào em nói với mấy người chị, chứ ở nhà em chưa có một lần nào mà em dám nói ơi ngoại ơi con muốn làm cái này hay là con muốn cái kia, chưa bao giờ chị. Hiện tại bây giờ em đã tiêm hormone 3 năm trời mà ở nhà vẫn chưa biết. Em không kể cho nhà em nghe à? Đó chỉ là những cái việc cá nhân em là em không có kể luôn. Em cũng phải nói cho gia đình em biết. Em không dám nói chị.
Em không dám nói, tại vì ở nhà em là không có hiểu biết gì về nhiều cái trong cái cộng đồng LGBT. Bây giờ em có cái ước mong gì cho cuộc sống của mình không? Em cũng ước mong cho cái bản thân của em là có được đầy đủ ba mẹ, và kể cả thêm một người em có thể là bù đắp những cái gì của em mất mát dành cho cha với mẹ em. Và mong ước thứ hai nữa là em có thật nhiều tiền em sẽ đi chuyển giới hết để thành một người con gái thật sự. À, là bây giờ em chưa... Dạ chưa anh, em chưa chuyển giới. Nhưng mà em có cái đường hướng nào để thực hiện nó chưa? Tại vì đối với cái lương thấp như vậy và cuộc sống vẫn đang rất là bấp bênh. Thì cái đó là chỉ là cái ước mơ. Dạ chưa anh, em chưa có định hướng là như thế nào hết. Tại vì nếu mà mình bỏ cái công việc này, mình cái công việc khác nó không có phù hợp với mình làm không được nữa. Nếu mà mình không có tiền. Nói chung là em chỉ ước mơ thôi, nhưng mà khi nào có tiền mới làm được, đúng không? Khi nào có tiền. Ước mơ thôi nhưng công việc vẫn phải làm. Với cái lương này thì sẽ không bao giờ có tiền để mà làm gái, không đủ có xài nữa, tiền đâu làm gái. Về cuộc sống gia đình, về hạnh phúc riêng của mình. Dạ, ước mơ riêng của em là em muốn có một học make up, em sẽ làm make up hoặc là làm nail gì đó để em có một cái nghề em nuôi sống bản thân em và em lo cho ông bà ngoại sau này. Ông bà ngoại bây giờ lớn tuổi chưa? Ông ngoại em năm nay 80, bà ngoại em 69 rồi. Em nếu em thích học á thì khi nào mà em sắp xếp được thì em cứ nói chị giúp cho em đi học make up. Em cảm ơn chị. Chị Khánh Chi, khi mà chị mở lời á, có nghĩa là chị thật sự muốn giúp á, nên em đừng ngại nhá, có gì cứ liên hệ với chị. Thật chất chứ trong lòng em thì em rất là kính trọng những chị đi trước như chị Khánh Chi. Với lại lúc mà em mà chuẩn bị mà em trở thành con gái, em xem cái clip nếu em được chọn giới tính á, em nhìn đó em thấy mấy chị đẹp quá à, em khao khát á, em được giống như vậy một ngày em đứng sân khấu hay là được gì đó rất là đẹp, em rất là thích mà em ao ước. Nhiều khi chị biết không, nằm ngủ suy nghĩ được làm con gái á, em khóc hoài, em suy nghĩ á, người ta đồng trang lứa em á, còn cha còn mẹ, ví dụ người ta làm được thì còn cha với mẹ hỗ trợ giúp đỡ, còn như em á thì cắn răng chịu đựng. Rồi em có gì qua chương trình này muốn nhắn gửi đến gia đình mình hay là bạn bè mình không? Qua chương trình này em muốn xin gửi lời cảm ơn đến một người chị chuyển giới ở Cần Thơ đã giúp đỡ em. Dạ, giúp đỡ em trong cái thời gian qua. Em xin cảm ơn chị Hạ Trâm rất là nhiều. Rồi em muốn gửi lời gì của mình đến ông bà ngoại không? Con rất là biết ơn ông bà ngoại đã luôn giúp đỡ con trong những lúc mà bệnh tật ốm đau, mà em được cái hình hài ngày hôm nay. Mặc dù ông bà ngoại không chấp nhận đi chăng nữa, nhưng mà con vẫn luôn là yêu thương ông bà ngoại như ngày nào. Thay mặt chương trình thì chị chúc em sẽ hạnh phúc với tình yêu của em hiện tại bây giờ, và chúc em sẽ có nhiều niềm vui, nhiều cánh cửa khác để mở đường cho em đi, và chúc cho em gặp được nhiều may mắn, công việc em ổn định. Cố lên em nhé. Em cảm ơn chị. Cảm ơn Yến đã đến với chương trình. Cảm ơn mọi người đã theo dõi chương trình. Và đừng quên đón xem Come Out Bước Ra Ánh Sáng được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng thứ hai hàng tuần trên kênh YouTube của MCV Media và cổng thông tin Mnet Plus. Tất cả mọi thắc mắc của quý khán giả hãy gửi thư về fanpage Come Out Bước Ra Ánh Sáng để có được phản hồi nhanh nhất và trực tiếp nhất nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.